Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Dạo gần đây tôi không thấy Lulu ở đâu mọi người ạ. Lulu ơi, có đây không? Đây, tôi đây. Mấy hôm trước bận đi đăng ký chứng nhận ISO cho công ty nên không tham gia được video trước. Hôm nay ông nói về chủ đề nào đấy? Ngày hôm nay mình sẽ nói về tấm chứng chỉ ISO 9001 mà nhiều công ty mong muốn có được. Đúng rồi. Hôm trước đi đăng ký chứng nhận ISO 9001 cho công ty. Tôi không biết tại sao mà lại cần như thế. Mà ông sếp cứ bắt buộc phải có bằng được. Việt Nam mình làm việc theo kiểu bằng cấp quá ông ạ. Ok, vậy thì ngày hôm nay hãy cùng tôi đi xem cái chứng chỉ ISO 9001 là gì, tại sao lại cần đến nó, và các thông tin bên trong của tấm chứng chỉ này bao gồm những gì. Ok luôn. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back. Đầu tiên, hãy tìm hiểu chứng chỉ bằng cấp được hiểu là như thế nào đã. Ê Lulu, ngày xưa đi học có nhận được giấy khen không? Có chứ. Giấy khen nhiều là khác. Mẫu giáo phiếu bé ngoan treo đầy nhà này. Lên cấp 1 mải chơi một tí nhưng mà vẫn được học sinh tinh tướng. Tinh tướng á? Là học sinh tiên tiến đấy. Rồi từ cấp 2 lên cấp 3 thì chịu khó học rồi. Học hành chăm chỉ nên năm nào tôi cũng nhận được bằng khen, giấy khen học sinh giỏi. Nhìn trông gà mờ thế này mà thành tích học tập đáng nể nhỉ, giỏi đấy. Giấy khen, bằng khen là bằng chứng cho việc ông học tốt, học giỏi mà nhà trường cấp cho, và họ dùng đó để khuyến khích các học sinh khác leo gương và tích cực hơn trong việc học tập. Thế ông có bằng tốt nghiệp đại học không? Có chứ, cũng phải mất 5 năm đèn sách ở trên Bách Khoa đấy. May mà vẫn ra được trường, kiếm được tấm bằng tốt nghiệp. Bằng tốt nghiệp ở đây là một bằng chứng chứng minh một học sinh hoàn thành hết các nội dung cần thiết và đồng thời đủ điều kiện để tốt nghiệp đại học, có kỹ năng, năng lực ở mức độ cơ bản mà từ đó có thể làm việc ở các công ty, doanh nghiệp khác. Đấy chính là những ví dụ sơ khai nhất mà ai cũng có thể liên tưởng đến việc bằng cấp và chứng chỉ. Ồ, vậy cụ thể bằng cấp và chứng chỉ đây là gì? Bằng cấp, chứng chỉ là một loại giấy tờ được một cơ quan, tổ chức cấp cho một đơn vị, người hoặc là công ty hoặc là một tổ chức nào đó khi đạt được yêu cầu tối thiểu, vượt qua một mức điểm của bài kiểm tra này, hoàn thành đầy đủ các khóa học này và vượt qua các bài thi cần thiết, vân vân. Bằng cấp trong tiếng Anh là certificate, còn tiếng Việt thì tên gọi khá là đa dạng, như là chứng chỉ này, chứng nhận này, bằng khen này, giấy khen, vân vân. Thế thì công ty tôi lấy chứng chỉ ISO 9001 là để chứng minh công ty tôi áp dụng ISO 9001 và đạt được yêu cầu tiêu chuẩn này, đúng không? Đúng vậy. Cụ thể là chứng nhận hay chứng chỉ ISO 9001 sẽ được cơ quan thứ ba hay gọi là bên thứ ba cấp cho công ty khi đạt đủ yêu cầu. Họ sẽ thực hiện bằng cách audit, đánh giá theo các giai đoạn khác nhau. Khi tập hợp đầy đủ các bằng chứng này, xác định bạn thỏa mãn yêu cầu ISO 9001 thì họ sẽ lập báo cáo và sau một thời gian họ sẽ phát hành chứng chỉ cho bạn. Vậy khi có được chứng chỉ ISO 9001 thì công ty tôi có được lợi ích gì? Khi có được chứng chỉ ISO 9001, lợi ích đầu tiên mà công ty bạn có được đó chính là sự chứng nhận từ một cơ quan có thẩm quyền, hay chính là bên thứ ba này. Tức là bạn sẽ có bằng chứng để chứng tỏ công ty bạn đang có một hệ thống quản lý chất lượng, chứ không phải là quản lý theo kiểu tự phát, kiểu cũ. Và hệ thống quản lý chất lượng đó đang vận hành đúng theo một tiêu chuẩn quốc tế, đó là tiêu chuẩn ISO 9001. Đối với khách hàng và đối tác, họ sẽ tin tưởng hơn vào khả năng duy trì cung cấp sản phẩm liên tục đạt chất lượng của công ty bạn. Nhớ là ISO nhấn mạnh vào việc duy trì liên tục việc cung cấp sản phẩm và hàng hóa nhé. Nếu chưa rõ thì tham khảo video trước của mình. Ok. Nếu bạn có chứng chỉ ISO 9001 thì khách hàng sẽ yên tâm order đặt hàng công ty bạn một cách dễ dàng, thoải mái. Vì ISO 9001 chứng minh cho họ rằng khả năng cung cấp hàng hóa của bạn mà. Ngoài ra, ở một cuộc đấu thầu, nếu công ty bạn có chứng chỉ ISO 9001 thì bạn sẽ có cơ hội và tỷ lệ giành được gói thầu cao hơn so với những người không có. Gần đây, các gói thầu trong nước ngày càng ưu tiên hơn cho các công ty có chứng chỉ ISO 9001. Thêm nữa, đối với một số ngành nghề khu vực
Có được chứng chỉ ISO 901 là một yêu cầu không thể thiếu nếu muốn bán được hàng. Ví dụ như bạn muốn bán sang các thị trường châu Âu, châu Mỹ thì việc có chứng chỉ ISO 901 là một yêu cầu bắt buộc. Có nó thì công ty bạn mới bán được hàng. Lợi ích tiếp theo là gia tăng uy tín hình ảnh của doanh nghiệp trong và ngoài nước. Nếu bạn để ý, ở nhiều mẫu quảng cáo trên TV có các sản phẩm luôn đi kèm với các thông tin như là công ty đạt tiêu chuẩn ISO 901 hoặc là sản phẩm được sản xuất theo dây chuyền đạt yêu cầu của tiêu chuẩn ISO 901. Thêm nữa, Nhiều lợi ích thế nhỉ? nếu như so với việc không có chứng chỉ và việc có chứng chỉ thì tôi vẫn thích việc có chứng chỉ hơn. Vì sao thế? Vì khi bạn có chứng chỉ thì kiểu gì bạn cũng phải trải qua các cuộc đánh giá audit năm đầu này, rồi hàng năm giám sát. Chính nhờ các cuộc đánh giá audit này mà hệ thống của bạn sẽ tìm ra những điểm không phù hợp để khắc phục, sau đó được củng cố và duy trì hiệu quả hơn. Điểm này là điểm mình rất thích và thấy hay từ việc yêu cầu bắt buộc audit của chứng chỉ ISO 901. Ồ, hay đấy. Nhiều lợi ích thế thảo nào sếp tôi cứ giục tôi liên tục đi đăng ký chứng nhận ISO ngay mà luôn. Cơ mà không biết hình thù cái chứng chỉ ISO 901 nó như thế nào, có những thông tin gì bên trong không ạ? Đây, tôi có phiên bản tiếng Anh đây. Sao không lấy bản nào tiếng Việt cho dễ? Trước mắt tôi cứ lấy bản gốc, bản quốc tế để sử dụng cho mọi người nhận biết đã. Rồi sẽ về Việt Nam xem có các thông tin gì thêm hay bổ sung thì tôi sẽ phân tích sau. Đây là một tấm chứng chỉ chứng nhận một công ty thỏa mãn yêu cầu ISO 901. Thông thường nó sẽ có 10 mục chính như sau. Phần đầu, mục 1, tiêu đề chứng chỉ Certificate of Registration. Ở phiên bản tiếng Việt thì dịch ra là giấy chứng nhận. Phần tiếp theo là nội dung chứng nhận. Trong phần nội dung này, mục số 2, kết luận và khẳng định công ty ABC nào đó thỏa mãn yêu cầu của ISO 901. Cho nên đấy, nó sẽ có cái phần là tên công ty này, công ty trách nhiệm hữu hạn ABC, công ty một thành viên XYZ nào đó. Với phần này, ngay ban đầu khi bạn đăng ký ở cơ quan chứng nhận ấy, bạn phải cung cấp tên chính xác nhất của công ty bạn nhé, để sau này họ còn điền vào chứng chỉ cho chuẩn. Nhớ là lấy theo đúng tên của giấy phép kinh doanh ấy thì là chuẩn nhất. Và tiếp theo sau phần tên này là mục 3, đó là địa chỉ công ty của bạn. Địa điểm này sẽ xác định phạm vi áp dụng của ISO 901 tại công ty của bạn, địa điểm là như thế nào. Có công ty ấy, cái chỗ địa điểm này có tận 2 địa chỉ cơ, vì công ty đó chứng nhận tại 2 vị trí cơ sở khác nhau. Trong nhiều trường hợp ấy, công ty có xưởng sản xuất ở một nơi, văn phòng làm việc, trụ sở đầu não lại ở một vị trí khác. Càng nhiều địa điểm ở đây thì giá thành của chứng chỉ lại càng tăng lên. Vì sao lại thế? Vì càng nhiều địa điểm thì sẽ càng mở rộng phạm vi áp dụng. Như vậy thì thời gian audit đánh giá cũng lâu hơn này, auditor bên đây cũng nhiều hơn này, lượng hồ sơ, tài liệu, mẫu vật cần thiết để kiểm tra thì cũng nhiều hơn. Do vậy chi phí đánh giá cho chứng chỉ này cao hơn là đúng rồi. Ê, là Menday MD là gì đấy? Menday là đơn vị tính thời gian làm việc của auditor đi đánh giá một công ty tổ chức nào đó. Hiểu đơn giản là ngày công trong tiếng Việt ấy. Lúc nào tôi làm các video về audit thì tôi sẽ chia sẻ thêm cho ông nhé. Tiếp theo là mục 4. Trong chứng chỉ là phần tiêu chuẩn và chuẩn mực mà công ty bạn thỏa mãn. Ví dụ là ISO 901 này, ISO 14000 này, ISO 22000 này, ISO 50000 này. Đây là tiêu chuẩn mà công ty bạn mong muốn được chứng nhận. Do vậy đương nhiên là phải có rồi. Trong chứng chỉ này ghi là ISO 901 2.2015. 2015 chính là phiên bản của tiêu chuẩn. Tức là trong chứng chỉ, tên của tiêu chuẩn luôn đi kèm với phiên bản của tiêu chuẩn nhé. Nếu thiếu là chứng chỉ của bạn đang gặp vấn đề đấy. Vì ISO 901 có 5 phiên bản: 1987 này, 1994 này, 2000, 2008, 2015. Nếu chứng chỉ không ghi thì người ta sẽ không biết bạn đang áp dụng phiên bản mới nhất hay là chưa. Đương nhiên là không thể áp dụng cái phiên bản 1987 này, 1994, 2000 vì nó quá là cũ rồi. Nhưng nhiều người sẽ hay nhầm phiên bản 2008 với 2015 vì hai phiên bản này phát hành khá là sát nhau. Mà nếu không để cái 2015 tên phiên bản ở trong chứng chỉ ấy, thì nhiều công ty có chứng chỉ phiên bản 2008 ấy, họ lại không muốn đi đánh giá 2015 nữa.
Thế thì không được. Tiếp theo, mục 5 là phạm vi trong lĩnh vực sản xuất, kinh doanh của công ty bạn. Công ty bạn làm về gia công cơ khí hay là buôn bán linh kiện hoặc là sản xuất hóa chất gì đó thì chứng chỉ bắt buộc phải ghi cụ thể thông tin này vào. Thông tin này chuyên gia đánh giá auditor thường lấy ở trong cuốn sổ tay chất lượng của công ty bạn. Ví dụ như trong tờ chứng chỉ này, công ty này ghi thiết kế và sản xuất điện trở nguồn và thiết bị điều khiển điện tử. Thông tin số 6 liên quan đến các con số. Ở mục này là định danh mã số chứng chỉ để quản lý. Ở đây số chứng chỉ là cert 0115036 này, số file là 1661172 này. Ngày phát hành issue date là ngày 1 tháng 3 2018. Mục này có tác dụng là gì? Nó có tác dụng là quản lý tại cơ quan chứng nhận CB nhằm tránh tình trạng chứng chỉ giả, chứng chỉ bốc thuốc. Khi khách hàng nào muốn xác minh chứng chỉ của đối tác có đúng hay là không thì họ sẽ liên lạc với cơ quan chứng nhận CB và cung cấp các mã số này cho họ. Cơ quan CB sẽ kiểm tra một cách nhanh chóng xem chứng chỉ đó là thật hay là giả. Mục số 7 là khoảng thời gian hiệu lực của chứng chỉ này. Đây là ngày chứng nhận lần đầu tiên này, rồi đến ngày hiệu lực hay là ngày phát hành chứng chỉ. Và chứng chỉ ISO 901 có hạn sử dụng trong vòng 3 năm nhé. Do vậy sẽ có ngày hết hạn expire date. Ở đây phát hành ngày 27 tháng 2 2018 thì sẽ hết hạn vào 3 năm sau, sẽ cộng thêm 3 năm sẽ là 26 tháng 2 2021. Nhớ là lùi một ngày, 27 thành 26 nhé. Mục số 8 là chữ ký xác nhận của người đứng đầu cơ quan chứng nhận CB. Thông thường là đại diện pháp nhân CB, tổng giám đốc hay là giám đốc sẽ ký. Mục quan trọng tiếp theo đó là mục số 9. Mục này mới quyết định giá trị của chứng chỉ. Mấy cái biểu tượng này á? Không phải là những biểu tượng đơn giản đâu nhá, mà đây là các logo của các tổ chức uy tín. Càng nhiều logo của các tổ chức uy tín ấy thì bạn phải trả nhiều tiền hơn, vì nó sẽ giúp chứng chỉ của bạn có độ tin cậy cao hơn mà. Logo này là logo của cơ quan CB này, sau đó là đến cơ quan công nhận AB. Ở chứng chỉ này là ANAB, là cơ quan công nhận từ bên Mỹ cực kỳ uy tín. Logo này thể hiện năng lực của cơ quan chứng nhận CB trong chứng chỉ này là tốt. Rồi tiếp theo đó là logo của IAF, diễn đàn công nhận quốc tế. Logo này thể hiện chứng chỉ của bạn được công nhận trên toàn thế giới, trên quốc tế. Thôi để video sau mình sẽ nói chi tiết hơn về các cơ quan công nhận AB và IAF cho các bạn nhé. Nói tóm lại là càng nhiều logo của các tổ chức lớn này uy tín thì chứng chỉ của bạn càng nhận được độ tin cậy cao và đảm bảo, nhưng nó lại càng tốn thêm chi phí cho các bạn. Lưu ý việc này nha. Mục cuối cùng, mục số 10, đó là phần thông tin của cơ quan chứng nhận CB của bạn. Họ là ai, địa chỉ ở đâu, mã số kinh doanh, mã số thuế, giấy đăng ký chứng nhận này, các thông tin liên quan, vân vân và vân vân. Các thông tin này phải có nhằm mục đích là hỗ trợ nếu như chứng chỉ gặp vấn đề gì này, hoặc giúp khách hàng dễ dàng liên lạc và tra cứu thông tin chứng chỉ mà bạn có. Thông thường một chứng chỉ sẽ bao gồm 10 mục này, sẽ tùy thuộc vào từng cơ quan chứng nhận CB mà các bố cục trình bày của nó sẽ khác nhau. Lúc thì mục số 5 ở dưới này, mục số 6 là sang bên phải này, mục số 7 bên trái này, vân vân và vân vân. Nhưng nội dung thì vẫn phải đầy đủ. Như vậy là mình đã nói về chứng chỉ ISO 901 cho các bạn rồi. Nó là gì, ý nghĩa của nó ra sao và các thông tin bắt buộc phải có trong một chứng chỉ. Video sau mình sẽ giải thích chi tiết các biểu tượng và cách nhận biết một chứng chỉ ISO 901 là thật hay là giả là như thế nào. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah.